Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ với các bạn về cách cầm máu của Diện Chẩn. Trong cuộc đời của chúng ta ít nhiều cũng có đôi lần chúng ta bị đứt tay chảy máu, phải không? Và cũng đơn giản thôi, khi bị đứt tay chúng ta có thể dùng một miếng nha đam đắp vào cái vết đứt, cũng có thể cầm máu. Hoặc là chúng ta dùng điếu thuốc lá đó, chúng ta dùng những cái sợi thuốc bên trong á, thì chúng ta đắp vào cũng có thể giúp cầm máu. Tuy nhiên một câu hỏi đặt ra là trường hợp chúng ta không có nha đam, không có thuốc lá và cũng không biết một cái biện pháp nào để có thể giúp chúng ta cầm máu thì chúng ta sẽ giải quyết như thế nào? Có những trường hợp mà bị chảy máu chân răng nè, chảy máu cam, hoặc là những trường hợp xuất huyết nội tạng, thí dụ như xuất huyết bao tử, xuất huyết đường ruột hoặc là bị trĩ, hoặc là những trường hợp phụ nữ mà bị rong kinh băng huyết, rồi những trường hợp nặng hơn, thí dụ như là bị những trường hợp mà bị chảy máu mà do tai nạn lao động hoặc tai nạn giao thông chẳng hạn. Thì nếu mà chúng ta không cầm máu sơ cứu kịp thời á, thì cũng dễ gây ra những cái hậu quả đáng tiếc về sau, phải không? Thì thường là ở bệnh viện rất là vất vả để mà phải giải quyết những cái trường hợp cấp cứu cầm máu này. Thường là các bác sĩ sẽ tiêm chích. Trước đây cũng có những cái loại thuốc bán ở các nhà thuốc Tây á, những cái loại thuốc ví dụ như adrenaline hoặc là transamin gì đó. Thì không biết là hiện nay có những cái loại thuốc nào mới hay không, mình không biết. Tuy nhiên mình thấy là cho dù là thuốc viên, thuốc chích gì thì đa số những cái loại thuốc Tây nó đều có những cái chống chỉ định, và không phải ai cũng có thể sử dụng được, và nó luôn có những cái phản ứng phụ và không phải lúc nào cũng sẵn có. Còn Diện Chẩn chúng ta thì lúc nào cũng có sẵn một cái kho thuốc trên khuôn mặt, và chúng ta không phải cất công đi kiếm ở đâu hết. Thì khi bị chảy máu, chúng ta cần phải cấp cứu, đúng không? Chúng ta sẽ ấn ngay vào hai huyệt 16 và 61. Chúng ta dùng ngón cái ấn vào huyệt 16, ngón trỏ ấn vào huyệt 61 với một lực đủ mạnh. Chúng ta ấn giữ khoảng vài phút. Khi máu ngưng chảy thì chúng ta cũng ngừng bấm. Thường bên trái là huyết, bên phải là khí, do đó bấm bên trái thì nó có tác dụng cầm máu, và bấm bên phải đôi khi nó làm cho máu vọt ra nhiều hơn. Tuy nhiên bao giờ cũng có những trường hợp cá biệt, giống như là những người thay vì mà tiêm ở bên trái thì tiêm ở bên phải vậy đó. Thì có những người mà bấm bên trái thì nó lại không cầm, mà bấm ở bên phải thì nó lại cầm. Do đó nếu các bạn bấm bên trái mà nó không cầm, đôi khi các bạn có thể bấm cả hai bên một lượt. Các bạn hãy sử dụng cái chữ tùy trong Diện Chẩn. Có khi bấm hai huyệt 16 và 61 nó chưa đủ để cầm máu, chúng ta bấm thêm huyệt số 0. Đây là huyệt số 0. Đây là huyệt 16 và đây là huyệt 61. Chúng ta dùng ngón cái ấn vào huyệt 61, ngón trỏ ấn vào huyệt số 0 và ngón giữa ấn vào huyệt 16. Chúng ta giữ khoảng vài phút. Các bạn có thể bấm bằng tay trái hoặc bằng tay phải, và các bạn sử dụng linh hoạt ba cái ngón tay này: ngón cái, ngón trỏ và ngón giữa. Mình cũng có một điều lưu tâm các bạn, là đôi khi chúng ta bị chảy máu bất ngờ, chúng ta vội vàng đi rửa tay và chúng ta ấn vào huyệt, thì nếu tay chúng ta chưa được lau khô thì cái việc ấn huyệt nó sẽ không được hiệu quả. Tốt nhất các bạn hãy lau khô tay, hoặc nếu có dụng cụ các bạn có thể dùng 2 cây que giò hoặc là 2 cái đầu đũa, các bạn ấn vào một lượt vào hai vị trí. Đối với những trường hợp bị chảy máu phức tạp, thí dụ như chảy máu nội tạng,
thì sau khi mà bấm hai huyệt này để cấp cứu, các bạn nên bấm bộ huyệt để giúp cho cái cầm máu nó được ổn định lâu dài hơn. Thì chúng ta sẽ dùng kỹ thuật là dây ấn và sau đó dán cao salon pass. Có thể chúng ta dây vòng 20-30 vòng, hoặc là chúng ta ấn. Sau đó chúng ta cắt miếng salon pass cạnh 3-4 mm. Chúng ta dán vào những huyệt vừa bấm. Bộ huyệt gồm thứ nhất là huyệt số 0 bên trái, bên phải. Thứ hai là huyệt 16 bên trái, bên phải. Thứ ba là huyệt 61 bên trái, bên phải. Thứ tư là huyệt 50 dưới chân mũi kéo ra, giữa tròng đen con mắt kéo xuống, chỉ có ở bên phải. Đây là huyệt của gan. Cuối cùng là huyệt 287 dưới chân mũi, giữa hai lỗ mũi, bên trái, bên phải. Mình nhắc lại: huyệt số 0, huyệt 16, huyệt 61, huyệt 50 và huyệt 287. Chúng ta bấm 3 lần cách khoảng. Thì đây là những huyệt rất là đơn giản. Và các bạn biết không, với những cái huyệt đơn giản này thì Diện Chẩn đã dùng để giải quyết rất nhiều những cái trường hợp cấp cứu. Và những cái điều đơn giản nó có thể trở thành những cái điều vĩ đại nếu mà các bạn biết ứng dụng nó để giúp người, hoặc ít ra là chúng ta có thể tự cứu mình trong những cái trường hợp cấp bách. Con xin cảm ơn thầy tổ Bùi Quốc Châu vì những cái đóng góp của thầy đối với cuộc sống này. Con xin vô cùng biết ơn thầy. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.